Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục tìm hiểu một cái CME về tiêu hóa. Chủ đề ngày hôm nay đó chính là những tiến bộ trong điều trị HB, được trình bày bởi giáo sư William J. Ông là giáo sư tiêu hóa và là giáo sư về khoa học dinh dưỡng tại Đại học Y Michigan. Chúng ta cùng bắt đầu nhé. Hello, my name is William Che. I'm a professor of gastroenterology and a professor of nutrition sciences at Michigan Medicine in Ann Arbor, Michigan. Xin chào, tôi là William J. Tôi là giáo sư tiêu hóa và giáo sư khoa học dinh dưỡng tại Đại học Michigan, tại Ann Arbor, Michigan. And I'm going to provide you with a summary of a symposium we recently provided at Digestive Diseases Week entitled State of the Art in Treating H.Pylori Infection. Và tôi sẽ cung cấp cho bạn bản tóm tắt của một hội nghị chuyên đề mà chúng tôi đã tham dự gần đây về bệnh tiêu hóa với tiêu đề đó là những tiến bộ trong điều trị nhiễm HB. Ở đây cái tiêu đề chúng ta thấy là State of the Art in Treatment H.Pylori Infection. State of the Art thì chúng ta có thể hiểu là những cái dịch nó là những tiến bộ, nó là một cái cụm từ luôn. Định nghĩa của nó là very modern and using the most recently ideas and methods. I was joined for this symposium by two good friends and colleagues, Professor Colin Howden from the University of Tennessee in Memphis and Professor Stephen Moss from Providence, Rhode Island, Brown University. Tôi đã tham gia hội nghị chuyên đề này với hai người bạn tốt và là đồng nghiệp của tôi, đó là giáo sư Colin Howden đến từ Đại học Tennessee ở Memphis và giáo sư Stephen Moss từ Đại học Rhode Island, Brown. So in the first talk, I provided a summary on the prevalence and consequences of H. pylori infection. Vì vậy, trong buổi nói chuyện đầu tiên thì tôi sẽ cung cấp một bản tóm tắt về tỷ lệ mắc và hậu quả của việc nhiễm H. pylori. And bottom line from this talk is that H. pylori is a common and prevalent worldwide condition. Và điểm mấu chốt của bài nói chuyện này là nhiễm HB hay là nhiễm H. pylori là một tình trạng phổ biến và lưu hành trên toàn thế giới. We don't have data on prevalence from every country, but for those countries that we have data on, chúng tôi không có dữ liệu về tỷ lệ hiện mắc ở mọi quốc gia, nhưng đối với quốc gia của chúng tôi thì tôi có dữ liệu. It's clear that the prevalence of H. pylori infection is quite high in Asia and Latin America. Rõ ràng tỷ lệ nhiễm HB, tức là nhiễm H. pylori khá cao ở châu Á và châu Mỹ Latin. It's less high in the United States and Canada. Tỷ lệ này ít hơn ở United States và Canada. But having said that, the prevalence is at least in the 30% range. Nhưng phải nói rằng tỷ lệ hiện mắc ít nhất là trong khoảng 30%. So, though less common, it's still a very common infection. Do đó, mặc dù nó là ít phổ biến hơn, nhưng nó vẫn là một bệnh nhiễm trùng rất phổ biến. H. pylori has a number of well-documented consequences, perhaps the best understood of which is chronic active gastritis. HB nó gây ra một số hậu quả được ghi nhận nhiều. Có lẽ được hiểu biết rõ nhất trong số đó là viêm dạ dày mãn tính hoạt động, tức là chronic active gastritis. It's essentially all individuals infected with H. pylori develop chronic gastritis. Về cơ bản thì tất cả những người bị nhiễm HB đều phát triển thành viêm dạ dày mãn tính. A smaller percentage will go on to develop gastric and duodenal ulcers. Một tỷ lệ nhỏ hơn thì sẽ phát triển thành loét dạ dày tá tràng. Unfortunately, an even smaller percentage will go on to develop the most dreaded complication of H. pylori infection, and that is gastric adenocarcinoma or gastric mucosa-associated lymphoid tissue lymphoma. Không may là một tỷ lệ thậm chí nhỏ hơn nữa sẽ tiếp tục phát triển thành những cái biến chứng đáng sợ nhất của nhiễm HB, đó chính là ung thư biểu mô tuyến dạ dày hoặc là cái O-lympho của cái mô liên kết liên quan đến niêm mạc dạ dày. Now, the American College of Gastroenterology Clinical Practice Guideline on H. pylori also described a number of other potential indications for seeking out and treating H. pylori infection. Hiện nay, những hướng dẫn thực hành lâm sàng của Hiệp hội các bác sĩ chuyên khoa tiêu hóa của Hoa Kỳ về HB, tức là ACG, American College of Gastroenterology, cũng đã mô tả một số chỉ định tiềm năng khác để theo đuổi và điều trị nhiễm HB, including uninvestigated dyspepsia, functional dyspepsia,
bao gồm chứng khó tiêu chưa xác định được, tức là uninvestigated dyspepsia, hoặc là khó tiêu chức năng, tức là functional dyspepsia. Patients starting therapy with aspirin for cardioprotection or non-steroidal anti-inflammatory medications to treat pain, hoặc là những bệnh nhân mà bắt đầu điều trị với lại aspirin để bảo vệ tim mạch, hoặc là thuốc chống viêm không steroid để điều trị đau. individuals with unexplained iron deficiency anemia, or even idiopathic thrombocytopenic purpura. Hoặc là những bệnh nhân bị thiếu máu thiếu sắt không rõ nguyên nhân, hoặc thậm chí xuất huyết giảm tiểu cầu vô căn. Vâng, thì đó là những cái chỉ định mà để chúng ta có thể xét nghiệm và chỉ định điều trị cho những bệnh nhân nhiễm HB. Next, we heard from Dr. Moss, who discussed guideline-based treatment of H.Pylori infection. Tiếp theo thì chúng tôi đã nghe tiến sĩ Moss bàn luận về việc điều trị nhiễm HB dựa trên các hướng dẫn. And he started by a discussion of our tried and true therapy for H.Pylori, that is, clarithromycin triple therapy. Và ông ấy bắt đầu một cuộc thảo luận về những liệu pháp đã thử và sự xác thực của chúng đối với lại HB. Đó chính là điều trị với bộ 3 hay là 3 thuốc dựa trên clarithromycin, consisting of a proton pump inhibitor, clarithromycin, and amoxicillin, typically given twice daily for a period of 10 to 14 days. bao gồm PPI, tức là chất ức chế bơm proton, clarithromycin và amoxicillin, dùng 2 lần một ngày và trong khoảng thời gian là từ 10 đến 14 ngày. But as the ACG guideline points out, and very consistent with the Maastricht guideline, the Canadian Association of Gastroenterology guideline, the Latin American guideline, Nhưng như những hướng dẫn của ACG, tức là Hiệp hội Bác sĩ chuyên khoa tiêu hóa của Hoa Kỳ, đã chỉ ra và cũng rất phù hợp với bản hướng dẫn của Maastricht, bản hướng dẫn của Hiệp hội tiêu hóa Canada và hướng dẫn ở Mỹ Latin, who are all suggesting that we proceed with caution when choosing to use clarithromycin-based triple therapy as a first-line treatment option for patients with H. pylori infection. Tất cả đều khuyến nghị rằng chúng ta nên tiếp tục sử dụng với sự thận trọng trong khi lựa chọn cái liệu pháp bộ 3, tức là liệu pháp 3 thuốc dựa trên clarithromycin như là một trong những lựa chọn điều trị bước 1 cho những bệnh nhân bị nhiễm HB. And the reason for that is because resistance to clarithromycin is rising in most parts of the world. Certainly that's true for the United States. Và lý do cho điều đó chính là tình trạng đề kháng với lại clarithromycin đang gia tăng ở hầu hết các nước trên thế giới, và điều đó chắc chắn đúng đối với lại United States. With that in mind, the preferred first-line therapy is bismuth quadruple therapy. Với điều đó, cái liệu pháp điều trị đầu tiên được đưa lên ưu tiên là liệu pháp bộ tứ hay là liệu pháp 4 thuốc dựa trên bismuth hay là bismuth quadruple therapy, consisting of a proton pump inhibitor, metronidazole, tetracycline, and bismuth, given for a period of 14 days. Là bao gồm chất ức chế bơm proton, tức là PPI, metronidazole, tetracycline và bismuth, dùng trong vòng 14 ngày. BQT, bismuth quadruple therapy, has been shown to be superior to clarithromycin-based triple therapy. Và cái BQT bismuth, tức là liệu pháp 4 thuốc dựa trên bismuth, đã tỏ ra vượt trội so với cái liệu pháp bộ 3 mà dựa trên clarithromycin. And also is a highly effective salvage or second-line therapy in patients with persistent H. pylori, despite an initial attempt at treatment with an antibiotic regimen. Và cũng là cái phác đồ cứu vớt hoặc là cái phác đồ điều trị bước 2 mà có cái hiệu quả cao ở những bệnh nhân bị nhiễm HB dai dẳng, mặc dù họ đã cố gắng điều trị ban đầu bằng các phác đồ kháng sinh. Patient compliance can certainly be a challenge with this therapy as it is a very high pill burden. Sự tuân thủ của bệnh nhân chắc chắn có thể là một thách thức với cái liệu pháp này vì nó là một gánh nặng uống thuốc rất là cao, tức là high pill burden. This is data that Dr. Moss showed from Brown University, real-world effectiveness data. Đây là dữ liệu mà bác sĩ Moss đã đưa ra từ dữ liệu về hiệu quả trong thực tế trên thế giới của trường đại học Brown, showing that BQT, bismuth quadruple therapy, led to the highest rate of eradication
amongst patients treated at Brown University. Nó cho thấy cái hiệu quả của liệu pháp điều trị bộ tứ hay là liệu pháp điều trị với bón thuốc với bismuth đạt được cái tỷ lệ diệt HB cao nhất trong số những bệnh nhân được điều trị tại trường đại học Brown. You can see that compares to 79% with clarithromycin triple therapy given for 14 days and a dismal 67% for clarithromycin triple therapy given for 10 days. Bạn có thể thấy rằng so với lại 79% với cái phác đồ là bộ 3 dựa trên clarithromycin trong vòng 14 ngày và buồn hơn nữa khoảng 67% với các phác đồ cũng bộ 3 dựa trên clarithromycin trong vòng 10 ngày. So if you're still using clarithromycin triple therapy, and I would encourage you to reconsider if you are. Vì vậy, nếu bạn đang sử dụng với cái liệu pháp với bộ 3 clarithromycin và tôi khuyên bạn thì nên xem xét lại nếu bạn đang sử dụng. Please make sure that you're treating for 14 days. Hãy đảm bảo rằng bạn đang điều trị trong vòng 14 ngày. You can also see that the replacement of doxycycline for tetracycline in bismuth quadruple therapy leads to lower eradication rate. Bạn cũng có thể thay thế doxycycline cho tetracycline trong cái điều trị bón thuốc với bismuth, nhưng mà nó sẽ dẫn đến cái tỷ lệ diệt trừ HB nó thấp hơn. You can see for 14 days 70%, for 10 days 67%. Bạn có thể thấy trong 14 ngày nó là khoảng 70%, tức là nếu như chúng ta thay cái doxycycline cho tetracycline trong 14 ngày thì nó sẽ đạt khoảng 70%. Và khoảng trong 10 ngày thì với doxycycline trong 10 ngày thì nó khoảng 67%. So tetracycline seems to be a really important component of bismuth quadruple therapy. Vì vậy, tetracycline dường như là một thành phần thực sự quan trọng trong cái liệu pháp điều trị bón thuốc với bismuth. Another first-line treatment option that was discussed in the ACG Clinical Practice Guideline is so-called concomitant therapy. Một lựa chọn điều trị bước 1 khác đã được thảo luận trong hướng dẫn thực hành lâm sàng của ACG, tức là Hiệp hội Tiêu hóa Hoa Kỳ, được gọi là liệu pháp đồng thời hay là concomitant therapy. This is a 4-drug regimen consisting of a proton pump inhibitor, clarithromycin, amoxicillin, and a nitroimidazole such as metronidazole or tinidazole, given for 10 to 14 days. Đây là một phác đồ điều trị gồm 4 thuốc bao gồm ức chế bơm proton PPI, clarithromycin, amoxicillin và một cái nitroimidazole có thể là metronidazole hoặc là tinidazole được dùng trong vòng 10 đến 14 ngày. This was also found in international studies. There are no US studies with concomitant therapy to be a highly effective therapy with eradication rates approaching 90%. Điều này cũng được tìm thấy trong các nghiên cứu quốc tế. Không có nghiên cứu nào ở Hoa Kỳ với liệu pháp đồng thời và dường như đây là một liệu pháp có hiệu quả cao với tỷ lệ diệt trừ lên đến 90%. And it's particularly useful if you're in an area of the world where bismuth is not widely available. Và nó đặc biệt hữu ích nếu như bạn ở trong một cái khu vực trên thế giới nơi mà bismuth nó không được sử dụng rộng rãi. But it may not be as effective in individuals with documented clarithromycin or metronidazole resistance, and particularly individuals that have resistance to both of those drugs. Nhưng nó có thể không hiệu quả ở những bệnh nhân mà nó kháng với là clarithromycin hoặc là metronidazole đã được ghi nhận, và đặc biệt là những bệnh nhân kháng cả hai loại thuốc đó. Some general considerations for patients who fail to eradicate their H.Pylori after an initial course of therapy. Một số cân nhắc chung đối với những bệnh nhân không loại bỏ được HB của họ sau cái liệu trình điều trị ban đầu. Make sure to review the patient's antibiotic history and also get a good idea about whether the patient was adherent to the regimen that was initially prescribed, and if not, why. Phải đảm bảo xem lại cái lịch sử kháng sinh của bệnh nhân và cũng có ý kiến tốt về việc liệu bệnh nhân có tuân thủ cái quy trình kê đơn ban đầu hay không, và nếu không thì tại sao. Do not reuse clarithromycin or levofloxacin. Không được sử dụng lại clarithromycin hoặc là levofloxacin. Amoxicillin is the mainstay of most second-line therapies. So when a patient tells you that they're quote-unquote allergic to penicillin, Amoxicillin là trụ cột của hầu hết các điều trị bước 2. Vì vậy, khi một bệnh nhân nói với bạn rằng họ dị ứng với penicillin,
make sure you understand if they're truly allergic or if it's actually just an adverse event and not a true allergy. Hãy đảm bảo rằng bạn hiểu liệu họ có thực sự dị ứng hay không, hay đó thực sự chỉ là một cái tác dụng phụ chứ không phải là dị ứng. If you're not sure, send the patient for formal allergy testing. Nếu như bạn không chắc chắn thì hãy gửi bệnh nhân đi xét nghiệm kiểm tra dị ứng. If available, use resistance data testing to help guide your choice of therapy. And finally, make sure you treat for 14 days. Nếu có, hãy sử dụng cái dữ liệu kiểm tra về đề kháng để giúp hướng dẫn lựa chọn điều trị của bạn. Và cuối cùng, bảo đảm bạn phải điều trị trong vòng 14 ngày. We have very little antimicrobial resistance data on H.Pylori from the United States. What little data we have is depicted on this slide. Chúng tôi có rất ít dữ liệu về cái tình trạng kháng thuốc của vi khuẩn HB ở Hoa Kỳ. Dữ liệu ít ỏi mà chúng tôi có được mô tả trên cái slide này. And you can see that for the most part, most of the sample sizes are small, with the exception of a data set that comes from Alaska, which unfortunately doesn't help us that much with the remainder of the continental United States. Và bạn có thể thấy rằng phần lớn kích thước mẫu trong cái dữ liệu là nhỏ, ngoại trừ cái dữ liệu từ Alaska, nhưng không may thì nó cũng không giúp chúng tôi nhiều như những phần còn lại ở Hoa Kỳ. But bottom line here is if you zoom in on clarithromycin and levofloxacin, nhưng điểm mấu chốt ở đây là nếu như bạn zoom in, tức là bạn phóng to hay là bạn tập trung vào cái clarithromycin và levofloxacin, you'll see some disturbing trends. One is that in the data shows that the prevalence of clarithromycin resistance is at least 15%, and the upper bound may be as high as 30%. Bạn sẽ thấy một cái xu hướng đáng lo ngại. Thứ nhất là dữ liệu cho thấy cái tỷ lệ kháng của clarithromycin ít nhất là khoảng 15% và cái giới hạn trên có thể đạt đến 30%. Similar statements can be made for levofloxacin or quinolone resistance. Tuyên bố tương tự có thể đưa ra đối với lại levofloxacin hoặc là quinolone. So unfortunately, we should be steering clear, or at least thinking very carefully about whether to use regimens that contain clarithromycin and levofloxacin. Vì vậy rất tiếc, chúng ta nên định hướng rõ ràng hoặc ít nhất là suy nghĩ rất cẩn thận về việc có nên sử dụng phác đồ có chứa clarithromycin và levofloxacin. Unless they've been shown to be beneficial, unless the regimen you choose has been shown to be beneficial in patients with clarithromycin resistance. Trừ khi chúng ta chứng minh được là có lợi, hoặc là trừ khi cái loại thuốc mà bạn chọn đã được chứng minh là có lợi ở những bệnh nhân mà đề kháng với lại clarithromycin. The other thing from that slide that's important to note is that rates of resistance to tetracycline and amoxicillin are consistently low and remain so in the United States right now. Và một điều quan trọng khác từ slide mà bạn cần lưu ý đó chính là cái tỷ lệ đề kháng với lại tetracycline và amoxicillin luôn ở mức thấp và vẫn duy trì ở Hoa Kỳ tại thời điểm hiện tại. Now, on this slide, you'll see information from the recently published American Gastroenterological Association. Bây giờ trên slide này bạn sẽ thấy những cái thông tin từ Hiệp hội Tiêu hóa Hoa Kỳ được công bố gần đây. Clinical practice update on refractory H.Pylori treatment. So again, these are patients that have been initially treated with some course of therapy and have persistent infection. Nó cập nhật thực hành lâm sàng về điều trị HB kháng trị. Một lần nữa ở đây là những bệnh nhân đã được điều trị ban đầu bằng một số liệu trình và sau đó bị nhiễm dai dẳng. Now on your visual left side of the slide, if an individual has initially received a clarithromycin containing triple regimen, which will be the case most of the time in the United States. Bây giờ bạn nhìn ở phía bên trái của slide, nếu một bệnh nhân ban đầu được điều trị với phác đồ bao gồm 3 thuốc có clarithromycin, và đây dường như là những phác đồ phần lớn ở Hoa Kỳ. You should use bismuth quadruple therapy, so PPI, bismuth, metronidazole, tetracycline. Và nếu như bạn thất bại thì bạn có thể sử dụng phác đồ với 4 thuốc với lại bismuth như là PPI, bismuth, metronidazole và tetracycline. If that fails, you should query whether the patient is allergic to penicillin. And if they say that they are, you may even want to go that extra step
to have them undergo true penicillin allergy testing. Và nếu như mà không thành công á, hay là thất bại á, thì bạn nên hỏi xem bệnh nhân có dị ứng với lại penicillin hay không. Và nếu họ cho rằng có dị ứng á, thì bạn thậm chí có thể thực sự thêm một bước nữa là yêu cầu họ làm cái xét nghiệm dị ứng với penicillin. So that you can understand whether amoxicillin will be a choice for you in terms of your treatment regimen for this persistent infection. Để bạn có thể hiểu liệu amoxicillin có phải là lựa chọn cho bạn hay không về phác đồ điều trị của bạn đối với những bệnh nhân bị nhiễm dai dẳng này. If an individual has no evidence of penicillin allergy, you can use the combination of PPI, Rifabutin, and amoxicillin. Và nếu như những bệnh nhân mà không có bằng chứng về dị ứng amoxicillin á, bạn có thể sử dụng cái kết hợp PPI, Rifabutin và amoxicillin. Multiple studies from around the world showing this is a highly effective salvage regimen. Qua nhiều nghiên cứu trên thế giới cho thấy đây là một phác đồ cứu vớt có hiệu quả cao. Another option would be a PPI, levofloxacin, amoxicillin, or other levofloxacin-based salvage regimens. Một lựa chọn khác đó chính là PPI, levofloxacin, amoxicillin hoặc là các phác đồ cứu vớt khác dựa trên levofloxacin. If that fails, you should think about doing upper endoscopy and mucosal biopsy of the stomach for H.Pylori culture and sensitivity testing to help guide further choices of treatment regimen. Và nếu như không thành công hay là thất bại thì bạn nên nghĩ đến việc nội soi tiêu hóa trên và sinh thiết niêm mạc dạ dày để nuôi cấy HP và xét nghiệm cái độ nhạy hay là làm kháng sinh đồ để giúp hướng dẫn cho các lựa chọn thêm về các phác đồ điều trị. Now, if a person is truly penicillin allergic, you should think about using bismuth quadruple therapy or a levofloxacin-based. Và bây giờ nếu như một bệnh nhân thực sự dị ứng với lại penicillin thì bạn nên nghĩ đến liệu pháp điều trị 4 thuốc với bismuth hoặc là phác đồ dựa trên levofloxacin. And again, if that fails, think about doing upper endoscopy, gastric biopsy for sensitivity or for culture and sensitivity testing. Và một lần nữa, nếu như mà thất bại thì bạn hãy nghĩ đến việc làm nội soi sinh thiết dạ dày để kiểm tra cái độ nhạy hoặc là để nuôi cấy làm kháng sinh đồ để kiểm tra độ nhạy. In the next talk, Dr. Howden informed us about recent developments in the treatment of H.Pylori infection. Trong cái buổi nói chuyện tiếp theo thì tiến sĩ Howden đã thông báo cho chúng ta về những phát triển gần đây trong cái điều trị HB. And he talked about what's happened since the publication of our clinical practice guideline put out by the ACG in 2017. Actually, quite a lot's happened. Và ông nói về những gì đã xảy ra kể từ khi ACG, tức là Hiệp hội Tiêu hóa Hoa Kỳ đã công bố những cái hướng dẫn lâm sàng vào năm 2017 và thực tế đã có khá nhiều điều đã xảy ra. First, FDA approved a novel triple combination containing omeprazole, rifabutin, and amoxicillin. Đầu tiên, FDA đã chấp nhận một sự kết hợp bộ ba mới bao gồm omeprazole, rifabutin và amoxicillin as first-line treatment for H. pylori infection. I already mentioned to you a moment ago that this regimen has been knocking around for a while as a salvage therapy. Như là một điều trị bước 1 cho nhiễm HB. Như tôi đã đề cập với bạn lúc nãy rằng phác đồ này đã được sử dụng trong một thời gian như là một cái liệu pháp cứu cánh. But now this regimen, PPI, rifabutin, amoxicillin, is also FDA approved as a first-line treatment regimen for patients with H. pylori infection. Nhưng bây giờ thì phác đồ này bao gồm PPI, Rifabutin và amoxicillin đã được FDA chấp nhận như là một cái phác đồ điều trị bước 1 cho những bệnh nhân nhiễm HB. Also, there's been the development of regimens based on potassium competitive acid blockers or PCABs. Ngoài ra đã có sự phát triển của một cái phác đồ dựa trên cái thuốc chặn axit cạnh tranh kali hoặc là PCAB. Thì PCAB viết tắt của Potassium Competitive Acid Blocker. Thì đây là một loại thuốc nó ức chế cạnh tranh liên kết của ion kali với H cộng tại cái bơm kali H cộng ATPase hay còn gọi là bơm proton. Và cái quá trình này là cái bước cuối cùng trong quá trình tiết axit dạ dày. Vì vậy nó sẽ góp phần vào việc giảm tiết axit dạ dày. Which provides superior control of intragastric pH when compared to PPI therapy, allowing for enhanced antimicrobial efficacy and stability. Nó cung cấp cái khả năng kiểm soát tốt hơn pH trong dạ dày khi mà so sánh với lại liệu pháp PPI
và nó cho phép tăng cường cái hiệu quả cũng như độ ổn định của kháng sinh. Also, there's been a phase 3 randomized controlled trial conducted in the United States and Europe. Ngoài ra đã có một thử nghiệm đối chứng ngẫu nhiên pha 3 đã thực hiện tại United States và Europe hay là châu Âu. Comparing two vonoprazan, one of the PCABs, based regimens with traditional PPI-based triple therapy. And we'll talk about the results, top-line results from that study in just a moment. Và nó so sánh hai phác đồ của vonoprazan là một cái PCAB, là phác đồ dựa trên PCAB với phác đồ 3 thuốc dựa trên cái PPI truyền thống. Và chúng ta sẽ nói về kết quả nổi bật từ cái nghiên cứu này trong một vài phút nữa. So first, showing you the phase 3 data for the Rifabutin-Based triple regimen. Vâng, đầu tiên tôi chỉ cho bạn cái dữ liệu pha 3 đối với lại phác đồ 3 thuốc dựa trên cái Rifabutin. As first-line therapy for H.Pylori infection. This was published by David Graham and colleagues recently in the Annals of Internal Medicine. Như là điều trị bước 1 đối với lại những bệnh nhân nhiễm HB, và điều này đã được David Graham công bố trên cái tạp chí nội khoa An hay là An Internal Medicine. And you can see that comparing this novel Rifabutin-based triple therapy to dual therapy consisting of omeprazole and amoxicillin given twice daily. Và bạn có thể thấy rằng so sánh phác đồ mới 3 thuốc dựa trên Rifabutin với phác đồ 2 thuốc dựa trên omeprazole và amoxicillin dùng 2 lần mỗi ngày. There was a statistically significantly greater likelihood of eradication with Rifabutin-based triple therapy, 84%, versus dual therapy, 58%. Và cái khả năng diệt trừ cao hơn có ý nghĩa thống kê đối với phác đồ 3 thuốc dựa trên Rifabutin là 84% so với cái liệu pháp 2 thuốc là 58%. And then also in individual or in a different analysis, in individuals with evidence of adherence based on blood levels of drug. Và sau đó cũng trong một phân tích nhóm những bệnh nhân khác có bằng chứng về sự tuân thủ điều trị dựa trên cái nồng độ thuốc ở trong máu. 90% with Rifabutin triple therapy versus 65% with dual therapy. Và người ta thấy 90% với liệu pháp 3 thuốc dựa trên Rifabutin so với lại 65% với cái liệu pháp 2 thuốc. You can see the doses of that Rifabutin-based regimen in the blue box to the right of your slide. Và bạn có thể xem liều của phác đồ nó dựa trên cái Rifabutin ở trong cái bảng màu xanh ở phía bên phải của slide. Now let's move on to discuss these PCAB associated treatment regimens. Now remember that PCABs rapidly and reversibly inhibit the proton pump, preventing acid production. Bây giờ chúng ta hãy chuyển sang thảo luận về các phác đồ điều trị liên quan đến thuốc PCAB. Hãy nhớ rằng PCAB ức chế nhanh và thuận nghịch bên proton, nó ngăn cản quá trình sản xuất axit. And they're able to elevate intragastric pH to higher levels than that achieved by typical PPIs. Và chúng có thể nâng cái pH của dạ dày lên mức cao hơn so với lại cái PPI thông thường. They have dose-dependent effects on acid production, and they exert their full effect very quickly within the first or second dose. Chúng có liều tác động phụ thuộc vào quá trình sản xuất axit, và chúng cũng phát huy tác dụng rất đầy đủ và rất nhanh chóng trong cái liều đầu tiên hoặc là liều thứ hai. In fact, if you look at intragastric acid holding time, that's depicted on this slide, pH greater than 4 or pH greater than 5 on days 1, 4, or 7. Trong thực tế, nếu bạn nhìn vào cái thời gian giữ axit trong dạ dày được mô tả trên slide này, với pH nó lớn hơn 4 và pH lớn hơn 5 trong ngày 1, ngày 4 và ngày 7. You can see very high rates of achieving pH greater than 4 or pH greater than 5. Compare that to esomeprazole 40 mg daily for 5 days. Bạn có thể thấy tỷ lệ rất cao khi đạt được pH lớn hơn 4 hoặc pH lớn hơn 5 so với lại esomeprazole 40 mg mỗi ngày uống trong vòng 5 ngày. With a pH holding time greater than 4 of 70%. So you can see higher rates of intragastric holding time greater than 4 or 5. Với thời gian lưu trữ pH lớn hơn 4 là khoảng 70%, để bạn có thể thấy tỷ lệ cao về giữ pH trong dạ dày cao hơn 4 hoặc là cao hơn 5
với phác đồ PCAB. Trong slide này các bạn có thể thấy với lại vonoprazan, tức là PCAB á, thì người ta nhận thấy cái thời gian nó nâng cái pH dạ dày trên 4 hoặc là trên 5 nó cao hơn hẳn so với lại esomeprazole 40mg trong vòng 5 ngày. Ở đây các bạn sẽ thấy là ngày 1, ngày 4 và ngày 7 thì dường như pH trên 4 hoặc là pH trên 5 đối với ngày 4 hoặc ngày 7 đó, thì nó cao hơn 70% so với lại esomeprazole đó, thì nó chỉ khoảng 70%. And this has potential consequences in regards to H.Pylori eradication. First, remember that certain antibiotics, including amoxicillin and to perhaps a lesser extent, clarithromycin, are acid stable, or acid labile, I should say. Và điều này dường như đưa đến kết quả trong việc điều trị liên quan đến HB. Trước tiên hãy nhớ rằng chắc chắn là các kháng sinh bao gồm amoxicillin, có lẽ một phạm vi hẹp hơn là clarithromycin là axit bền hoặc là axit không bền, tôi có thể nói vậy. In other words, at very acidic environments, that will decrease the bioavailability of certain antibiotics. Nói cách khác, ở môi trường rất axit thì sẽ làm giảm cái sinh khả dụng của một số loại kháng sinh. In addition, remember that most of our antibiotics that we use to treat H. pylori infection are more effective when when the organism is actively replicating. Ngoài ra, hãy nhớ rằng hầu hết các loại thuốc kháng sinh mà chúng ta sử dụng để điều trị HB có hiệu quả hơn khi vi khuẩn đang tích cực nhân đôi. And active replication occurs to a greater degree at a higher pH. Và sự nhân đôi tích cực này nó xảy ra ở mức độ lớn hơn khi mà pH nó cao hơn. So, in improving control of gastric acid secretion and increasing intragastric pH. Vậy cải thiện việc kiểm soát tiết axit của dạ dày bằng cách tăng cái pH trong dạ dày improves the efficacy or effectiveness of antibiotic therapy against H. pylori and may increase bioavailability of the antibiotic. Là cải thiện cái hiệu quả hoặc là hiệu lực của việc điều trị kháng sinh chống lại HB và có thể làm tăng cái sinh khả dụng của kháng sinh. So there is a theoretical basis upon which to build an argument that PCAB-based therapy might be more effective than PPI-based therapy for H. pylori. Vì vậy, trên cơ sở lý thuyết để xây dựng lập luận rằng liệu pháp dựa trên PCAB có thể hiệu quả hơn liệu pháp dựa trên PPI đối với lại HB. And in fact, the preliminary data comparing PPI-based triple therapy to traditional PPI-based triple therapy to PCAB-based triple therapy. Và trên thực tế, dữ liệu ban đầu so sánh cái liệu pháp bộ 3 dựa trên PPI truyền thống so với liệu pháp bộ 3 dựa trên PCAB. So either vonoprazan or a PPI in combination with clarithromycin and amoxicillin. Hoặc là người ta sẽ sử dụng vonoprazan hoặc PPI để kết hợp với lại clarithromycin và amoxicillin. There is data from now multiple studies to suggest that PCAB-based triple therapy is more effective, offers greater eradication rates than traditional PPI-based triple therapy. Hiện có nhiều dữ liệu từ nghiên cứu cho thấy rằng liệu pháp bộ 3 dựa trên PCAB hiệu quả hơn, mang lại tỷ lệ diệt trừ cao hơn so với liệu pháp bộ 3 dựa trên PPI truyền thống. On this slide, you can see data from a meta-analysis which contained 3 randomized controlled trials comparing vonoprazan-based triple therapy to traditional PPI-based triple therapy. Trên slide này, bạn có thể thấy dữ liệu từ phân tích tổng hợp gồm 3 thử nghiệm ngẫu nhiên có đối chứng, so sánh vonoprazan tức là PCAB dựa trên điều trị 3 thuốc với lại PPI truyền thống dựa trên điều trị 3 thuốc. And demonstrating statistically significantly greater eradication with PCAB-based triple therapy versus traditional PPI-based triple therapy, 91% versus 75%. Và đã chứng minh các khả năng diệt trừ cao hơn có ý nghĩa thống kê về liệu pháp bộ 3 dựa trên PCAB so với lại liệu pháp bộ 3 dựa trên PPI truyền thống là 91% so với lại 75%. And there was also a statistically significant benefits not only in the ITT or intention to treat population, but also the per protocol population. Và cũng có lợi ích có ý nghĩa thống kê không chỉ trong cái nhóm ITT, tức là cái nhóm dân số nghiên cứu ban đầu,
được phân ngẫu nhiên mà còn có trong cái nhóm dân số nghiên cứu được phân chia theo protocol. Comparable side effects, perhaps you can make an argument for fewer side effects in the PCAB-based treatment groups. Cái tác dụng phụ có thể so sánh được, có lẽ bạn có thể lập luận về ít tác dụng phụ hơn trong các nhóm điều trị dựa trên PCAB. And you might wonder, why is it that, or where do we see the greatest bang for the buck in terms of PCAB-based triple therapy compared to traditional PPI-based triple therapy? Và bạn có thể tự hỏi tại sao lại như vậy, hoặc chúng ta đã thấy cái giá trị lớn nào về cái liệu pháp bộ ba dựa trên cái PCAB so với lại cái liệu pháp bộ ba dựa trên cái PPI truyền thống. And interestingly and importantly, the greatest bang for the buck comes in individuals that have documented clarithromycin-resistant strains of H.Pylori. If you look to the visual right of your slide, Và điều thú vị và quan trọng là giá trị lớn này đến từ những bệnh nhân ghi nhận các chủng HB có kháng với clarithromycin mà bạn có thể nhìn thấy bên phải của slide này. you can see that in the randomized controlled trials, Bạn có thể thấy rằng trong các thử nghiệm ngẫu nhiên có đối chứng, vonoprazan-based triple therapy led to an eradication rate of 82%. phác đồ điều trị 3 thuốc dựa trên vonoprazan đã đạt tỷ lệ tiệt trừ lên tới 82% In individuals with H. pylori strains that had evidence of clarithromycin resistance ở những bệnh nhân có chủng HB có bằng chứng về đề kháng clarithromycin versus 40% in those individuals with clarithromycin resistant strains who were treated with PPI-based triple therapy. so với lại 40% ở những người có chủng kháng clarithromycin được điều trị bằng bộ 3 dựa trên PPI. Big delta in terms of effectiveness, eradication rates in association with PCAB-based triple therapy compared to traditional PPI-based triple therapy. Vâng, có một sự chênh lệch lớn về cái tỷ lệ hiệu quả trong việc tiêu diệt HB liên quan với bộ 3 thuốc dựa trên PCAB so với cái liệu pháp bộ 3 thuốc dựa trên cái PPI truyền thống. I also wanted to introduce this concept of high dose dual therapy. Tôi cũng muốn giới thiệu với các bạn các khái niệm về liệu pháp hai thuốc liều cao này, tức là high dose dual therapy. Remember that almost all the studies that have looked at dual therapy in the United States to this point have used the standard dosing regimen of PPI and amoxicillin given twice daily. Hãy nhớ rằng hầu như tất cả các nghiên cứu về xem xét liệu pháp hai thuốc ở Hoa Kỳ cho đến thời điểm hiện tại là đều sử dụng các phác đồ tiêu chuẩn bao gồm PPI và amoxicillin 2 lần mỗi ngày. There have been recent studies from around the world reporting on high dose PPI and amoxicillin therapy. So using regimens that give 750 milligrams of amoxicillin up to 4 times daily. Đã có những nghiên cứu gần đây trên khắp thế giới báo cáo về liệu pháp PPI và amoxicillin liều cao, sử dụng phác đồ 750 mg amoxicillin, sử dụng tối đa 4 lần một ngày. And there's the theory, the thought that more potent acid suppression with a PCAB và đã có giả thuyết cho rằng sự ức chế axit mạnh hơn bằng PCAB might enhance the eradication rates we've previously seen with dual therapy regimens that have typically been reported in association with a PPI and amoxicillin. Có thể nâng cao cái tỷ lệ tiệt trừ mà chúng ta đã thấy trước đây với các phác đồ điều trị hai thuốc thường được báo cáo liên quan đến PPI và amoxicillin. The potential advantages, of course, are that a dual regimen will be a lot easier for the patient to manage than a 3-drug regimen. Vì vậy, những lợi thế tiềm năng tất nhiên là phác đồ hai thuốc sẽ dễ dàng quản lý bệnh nhân hơn so với lại phác đồ 3 thuốc. And also in this age of growing concerns around multi-drug resistance, antibiotic stewardship is something we should all be increasingly thinking about. Và trong thời đại ngày nay có nhiều mối quan tâm xung quanh vấn đề quản lý kháng sinh đa kháng thuốc là điều mà chúng ta nên suy nghĩ. So that brings us to a recently reported large phase 3 randomized controlled clinical trial which evaluated 3 different first-line treatments for H. pylori infection. Để đưa chúng ta đến một thử nghiệm lâm sàng ngẫu nhiên có đối chứng pha 3 đang được báo cáo gần đây, đánh giá 3 phác đồ điều trị bước 1 khác nhau đối với lại nhiễm HB.
So patients in this study were randomized in a double-blind manner to 3 different regimens: vonoprazan 20 milligrams twice a day, plus amoxicillin 1 gram 3 times a day. Vâng, và các bệnh nhân trong nghiên cứu này được chọn ngẫu nhiên với 3 phác đồ khác nhau. Thứ nhất là vonoprazan 20mg 2 lần một ngày, cộng với lại amoxicillin 1 gram nhân 3 lần một ngày. Vonoprazan 20 milligrams twice a day in combination with amoxicillin and clarithromycin at the usual doses. Hoặc là vonoprazan 20mg 2 lần một ngày kết hợp với lại amoxicillin và clarithromycin ở liều thông thường. And finally, the third group, lansoprazole, so a traditional PPI in association with amoxicillin and clarithromycin. Và cuối cùng là nhóm thứ ba, đó chính là lansoprazole, cũng là PPI truyền thống, nó kết hợp với lại amoxicillin và clarithromycin. Successful or whether the organism was eradicated or not was documented by a 13C urea breath test performed 4 weeks after the completion of therapy. Và cái kết quả liệu vi khuẩn có bị tiêu diệt hay không được xác định bằng cái xét nghiệm hơi thở ure 13C được thực hiện 4 tuần sau khi hoàn thành cái liệu pháp này. And here are the top line results that were recently reported. Và đây là những kết quả ban đầu được báo cáo gần đây. Primary endpoint for this trial was the modified intent to treat eradication rate in individuals with clarithromycin and amoxicillin sensitive strains. Kết cục chính cho thử nghiệm này là tỷ lệ diệt trừ thay đổi theo ý định điều trị ở những bệnh nhân có chủng nhạy cảm với lại clarithromycin và amoxicillin. So this did not include individuals with evidence of clarithromycin or amoxicillin resistance, but only individuals with sensitive strain. Do đó, điều này không bao gồm những bệnh nhân có bằng chứng về kháng clarithromycin hoặc là amoxicillin, và chỉ những bệnh nhân có cái chủng nhạy cảm. And the statistical analysis for this primary endpoint, as developed in collaboration with FDA, was a non-inferiority statistical analysis. Và phân tích thống kê kết cục chính này đã được phát triển với sự hợp tác của FDA là một phân tích thống kê không thua kém. Bottom line here was that both of the vonoprazan regimens, vonoprazan triple, vonoprazan dual, were shown to be non-inferior to lansoprazole triple therapy. Và điểm mấu chốt ở đây là cả hai phác đồ vonoprazan là vonoprazan dựa trên 3 thuốc và vonoprazan dựa trên 2 thuốc được chứng minh là không thua kém so với lại phác đồ 3 thuốc dựa trên lansoprazole. You can see that the eradication rate with vonoprazan triple around 85%, vonoprazan dual 78.5%, lansoprazole triple 78.8%. Bạn có thể thấy rằng tỷ lệ diệt trừ với vonoprazole 3 thuốc là khoảng 85%, vonoprazole 2 thuốc là 78,5% và lansoprazole 3 thuốc là 78,8%. So the vonoprazan triple group looked to be a little bit higher eradication rates. In fact, not reported in the slides that I'll show you. Vì vậy, nhóm 3 thuốc với vonoprazole trông có vẻ cao hơn một chút về tỷ lệ tiêu diệt HB. Nhưng mà trên thực tế thì không có báo cáo nào trong slide mà tôi trình bày. For the overall study population, there was a statistically significantly greater likelihood of eradication with vonoprazan triple compared to lansoprazole triple. Cho bạn thấy trong toàn bộ dân số nghiên cứu về cái khả năng diệt trừ cao hơn có ý nghĩa thống kê của vonoprazole 3 thuốc so với lại lansoprazole 3 thuốc. And almost identical eradication rates with vonoprazan dual compared to lansoprazole triple. Và tỷ lệ diệt trừ thì gần như giống hệt nhau ở nhóm vonoprazole 2 thuốc so với lại lansoprazole 3 thuốc. And finally, to summarize the key points from the entire symposium. Và cuối cùng để tóm tắt những cái điểm chính từ toàn bộ hội thảo. H.Pylori infection is implicated in the pathogenesis of gastritis, gastric and duodenal ulcer, gastric cancer, as well as gastric malt lymphoma. Nhiễm khuẩn HB có liên quan đến nguy cơ bệnh sinh của viêm dạ dày, loét dạ dày tá tràng, ung thư dạ dày cũng như là lymphoma dạ dày. And its eradication is recommended in the treatment and or prevention of these conditions. Và việc loại bỏ nó được khuyến khích trong điều trị hoặc phòng ngừa các tình trạng này. Bismuth quadruple therapy, consisting of bismuth, a PPI, metronidazole, and tetracycline,
is a recommended first-line treatment and is actually preferred at this point over traditional PPI-based clarithromycin containing triple therapy. Phác đồ bón thuốc với bismuth bao gồm bismuth, PPI, metronidazole và tetracycline được khuyến cáo là điều trị bước 1 và thực sự ưu tiên vào thời điểm này so với phác đồ PPI truyền thống dựa trên 3 thuốc với lại clarithromycin. FDA-approved Rifabutin-based triple therapy consisting of a PPI, rifabutin, and amoxicillin is now an evidence-based and FDA-approved first-line treatment option for patients with H.Pylori infection. FDA đã phê duyệt phác đồ 3 thuốc dựa trên Rifabutin bao gồm PPI, Rifabutin và amoxicillin thì bây giờ dựa trên cái bằng chứng FDA đã phê duyệt là một cái lựa chọn điều trị bước 1 cho những bệnh nhân nhiễm HP. PPIs are currently the most widely used medications to control gastric acid secretion, but regimens based on PCABs are being developed and validated in clinical trials. PPI hiện là loại thuốc được lựa chọn sử dụng rộng rãi nhất để kiểm soát tiết axit dạ dày, nhưng các phác đồ dựa trên PCAB đang được phát triển và xác nhận trong các thử nghiệm lâm sàng. PCABs provide faster onset of action and more control of acid secretion than traditional PPI therapy. PCAB cho khả năng hoạt động nhanh hơn và kiểm soát tiết axit nhiều hơn so với lại PPI truyền thống. So I'd like to thank you so much for tuning in today and for your attention to this summary. Vâng, tôi muốn cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã theo dõi ngày hôm nay và sự chú ý của các bạn về cái bản tóm tắt này. Please continue on to answer the questions that follow and please complete the course evaluation. Vui lòng tiếp tục trả lời các câu hỏi sau và vui lòng hoàn thành phần đánh giá của khóa học. Vâng, và CMA đến đây là kết thúc. Các bạn đừng quên làm bài khảo sát cũng như bài kiểm tra để có thể đạt được cái CMA như thế này nhé. Bạn nào đã đạt được CMA thì hãy vui lòng comment ở bên dưới video để mình có động lực làm thêm các video khác. Xin chào và hẹn gặp lại.